Có một câu hỏi luôn khiến con người băn khoăn từ thuở khai sinh ra đời. Ta có thể tự mình viết lại số phận hay tất cả đã được định đoạt từ trước? Bạn có từng nghe câu nhất mệnh nhị vận tam phong thủy? Nhưng có một điều vĩ đại hơn, vượt trên cả ba yếu tố ấy, thứ đủ sức xoay chuyển vận mệnh, cải biến cuộc đời và khai mở con đường an nhiên thịnh vượng. Đó không phải là một bí thuật nào cao siêu, mà là thứ mà mỗi người đều đang có. Hôm nay, mời quý vị cùng bước vào một hành trình đặc biệt, không chỉ để hiểu rõ về mệnh, vận và phong thủy, mà còn để khám phá chìa khóa bí ẩn mà cổ nhân gọi là thiên cơ bất khả lộ, nhưng lại ẩn hiện ngay trong từng hành vi, từng niệm khởi trong đời thường. Từ cổ chí kim, dù là người tin vào tôn giáo hay không, đa phần đều đồng ý một điều: con người sinh ra không phải là ngẫu nhiên. Giờ sinh, ngày tháng năm sinh, gọi là bát tự, được xem là dấu vết định mệnh do thiên đạo an bài. Trong văn hóa Đông phương, bát tự phản ánh căn mệnh, là cái nền móng mà mỗi con người mang theo khi bước vào cuộc đời. Người sinh ra đã mang mệnh phú quý, kẻ lại cầm theo nghiệp nghèo khó. Có người từ nhỏ đã sống trong nhung lụa, người lại phải lặn lội bùn đất mới mong đổi đời. Phải chăng đây là số trời? Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó thì đời người sẽ vô nghĩa. Nếu mệnh không thể đổi thì mọi cố gắng của con người có phải chỉ là vô vọng? Không hẳn vậy. Vận là sự chuyển động của thiên thể, ảnh hưởng đến khí trường của con người. Từ trường vận khí thay đổi từng năm, từng tháng, từng chu kỳ đại vận, tiểu vận. Ví như có người sinh ra mệnh nghèo nhưng vào đúng thời thế, gặp đúng vận hội thì một bước hóa rồng. Khương Tử Nha 80 tuổi mới gặp Văn Vương mà trở thành tể tướng. Vận là thứ trời cho, nhưng cũng là thứ có thể kích hoạt. Từ ngàn xưa, cổ nhân đã khuyên: vận chưa đến, tĩnh tâm tu thân. Vận đang lên, hành thiện lập công. Vận suy vi, giữ tâm mà điềm tĩnh vượt qua. Điều quan trọng là đừng bỏ lỡ vận và cũng đừng oán trách khi vận chưa đến. Phong thủy là gì? Là nghệ thuật bố trí không gian sống sao cho thuận thiên, hợp nhân, cân bằng khí. Một ngôi nhà có cửa chính đâm thẳng vào bếp là tán tài. Một phòng ngủ đặt gương đối giường là hao tinh khí. Cái bàn thờ tổ tiên kê đúng huyệt có thể mang lại cả phúc đức ba đời. Người xưa trọng long mạch, chọn đất kết âm phần, chọn nhà kết dương cơ. Nhưng phong thủy không chỉ là địa thế, đó còn là khí vận, là sự hòa hợp giữa con người với trời đất. Phong thủy tốt là nền tảng, nhưng nó vẫn chỉ là điều thứ ba. Thời nhà Minh, có thư sinh Tôn Hậu, gia cảnh bần hàn, làm thuê sống qua ngày. Một đêm, tỷ nữ nhà họ Trương tìm đến phòng Tôn Hậu với ý đồ vụng trộm. Nhưng Tôn Hậu nghiêm khắc từ chối. Tam thai bắt đầu, tam thi thần, luôn ghi chép từng hành vi thiện ác của con người. Không có gì qua được mắt trời. Hành động nhỏ ấy là một lựa chọn, nhưng chính lựa chọn ấy đã xoay chuyển mệnh số. Không lâu sau, thầy giáo của gia đình họ Trương phạm sắc dục mà mang họa. Tôn Hậu được mời thay thế. Rồi một ngày, người chú ông mơ thấy thành hoàng sửa sổ sinh tử. Tôn Hậu lẽ ra 46 tuổi chết đói đất khách, nhưng vì hành thiện được đổi số, tăng thọ 24 năm, từ chết đói thành bổng lộc. Cuối cùng, năm 46 tuổi, đất nước mất mùa, dân tình đói khổ. Nhưng Tôn Hậu vẫn an nhiên, sống đến 70 tuổi, vinh hoa phú quý. Đó là kết quả của một lựa chọn. Cải mệnh không phải là chống lại trời, mà là tu thân, tích đức, hành thiện, thay đổi từ trường bản thân. Con người là một khối năng lượng. Mỗi suy nghĩ, hành động đều tạo ra từ trường. Người vui vẻ, lạc quan, biết ơn, thu hút vận may. Kẻ sân si, oán trách, độc ác, dễ chiêu mời họa. Vậy nên cải mệnh không cần bùa chú, mà cần cải tâm, đổi niệm. Phong thủy tốt nhất chính là tâm địa thiện lương. Miếng đất xấu, nếu người sống trên đó có lòng tốt, cũng hóa phúc địa. Còn lòng người ác, dù sống ở bảo địa, cũng sớm muộn rước họa. Câu chuyện Phạm Trọng Yêm thời Bắc Tống là minh chứng. Ông nhận lấy mảnh đất bị cho là Vạn Tiến xuyên tâm, địa hung.
Nhưng khi trời nổi mưa lớn, tảng đá trước nhà ông tụ các đá lớn quanh vùng, hóa thành vạn hồ triều thiên, phúc địa hiếm có. Người xưa có câu, người hành thiện, phúc tuy chưa đến, họa đã rời xa. Làm việc thiện không phải để mong cầu phúc báo, mà là để giữ thân, giữ tâm, giữ sự bình an. Trong 3 yếu tố nhất mệnh, nhị vận, tam phong thủy, vẫn còn một điều vĩ đại hơn tất cả, đó là tâm người. Lòng thiện chính là phong thủy tốt nhất đời người. Quý vị thân mến, mệnh là nền, vận là thời, phong thủy là cảnh. Nhưng tâm là gốc. Ai giữ được tâm thiện, biết hướng nội soi mình, biết sửa mình trước khi sửa nhà, thì cuộc đời sẽ luôn tìm thấy đường đi. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe, cảm nhận và chiêm nghiệm. Chúc quý vị tâm sáng như nguyệt, vận hành như gió, phong thủy hòa khí, phúc báo vững bền. Đăng ký kênh để cùng chúng tôi khám phá nhiều kiến thức phong thủy và triết lý sống an yên. Cảm ơn và hẹn gặp lại.